Vinh danh chào mừng vị khách mời đặc biệt, những người đã mang đến những bộ trang phục tuyệt vời cho những hạng mục vinh danh ngay bây giờ. Ngay bây giờ xin được trân trọng mời lên sân khấu nhà thiết kế Phạm Gia Hưng và các model trong bộ trang phục. Trong bộ trang phục Golden Aurora.